cây xinh, sữa cây màu xanh dư, xanh dư màu vàng, màu vàng. Giờ em cái câu chúng mình sẽ thử cái bao nhiêu con cá nhé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Có 8 con cá. Giờ mình sẽ bóc đi đây. Giờ các bạn ghi câu với mình nhé. Đây là hồ cá của chúng ta và đây là các con cá. Các con cá và các sinh vật ở dưới nước. Giờ mình sẽ bỏ xuống đây. 1 con, 2 con, 4 con, 5 con, 6 con. Mình sẽ câu đi nha các bạn.